thủy tới rồi, chạy thôi bà con ơi. Ha ha, đáng đời lũ gián khốn kiếp. Thì ra loài người đổ nước, mình phải nghĩ cách xâm chiếm hang ổ khác mới được. Ôi bạn ơi! Anh em, phá cửa hang này cho ta. Tiếng gì vậy nhỉ? Hình như cửa hang bị phá. Chú ý, có kẻ đột nhập, anh em sẵn sàng chiến đấu. Hang này đã bị ta bao vây, khôn hồn thì hãy đầu hàng, giao hết lương thực ra. Muốn cướp hang thì hãy bước qua xác của ta trước. Được, vậy thì chuẩn bị giao chiến đi, anh em, lên. Đại ca để em lên trước. Bỏ mẹ rồi, tụi nó có vũ khí hóa học. Chết thôi anh em.